Còn 4 tuần nữa là kết thúc mùa 11 và bản 14.13 là bản cập nhật app chart. Tôi đã định làm video này sớm hơn, nhưng đây là bản cho giải đấu nên sẽ nhỏ để không ảnh hưởng quá nhiều đến meta. Hy vọng bản cập nhật lớn hơn sẽ là bản tiếp theo. Đây là bản vui vẻ cuối cùng của mùa 11. Dù sao, hãy cùng xem qua tất cả thay đổi trong bản này ngay sau khi bạn nhấn nút đăng ký. Đầu tiên, có 2 nerf và 1 buff cho tướng. Buff là dành cho Kaisa, tốc độ đánh cơ bản tăng lên 85. Đây là hoàn tác lại nerf ở bản 14.8 khi các tướng 4 vàng được buff. Những nerf dành cho Ahri và Syndra, cụ thể là sức mạnh cộng thêm của định mệnh. Mặc dù có vẻ không nhiều, nhưng đây thực sự là một nerf lớn đối với đội hình định mệnh do tính chất nhân lên của nó. Vì vậy, nerf này ảnh hưởng nhiều hơn đến định mệnh. Tôi hiểu lý do của nerf này vì định mệnh đã mang lại nhiều sát thương cho các tướng như Syndra và độ trâu cho các tướng như Thresh. Tương tự, nếu bạn có ấn định mệnh, đó sẽ là một buff lớn cho Azir vì cùng lý do với Thresh và Syndra. Nhưng nếu tính số lượng tướng và hệ số nhân của định mệnh, thì ở 3 định mệnh bạn đã mất 6 AP và 2% tăng sát thương. Ở 5 định mệnh, mất 30 AP và 10% tăng sát thương. Và ở 7 định mệnh, mất 63 AP và 21% tăng sát thương. Cá nhân tôi cảm thấy những nerf này hơi quá mức. Tôi không biết định mệnh hiện tại có quá mạnh không, nhưng có lẽ tôi đã bỏ lỡ điều gì đó. Tất cả điều này đi kèm với một số sửa lỗi, nhưng tôi muốn quay lại buff của Kaisa, vì nó là một phần của buff lớn hơn cho mặc ảnh, khi sát thương tăng và giảm của nó được tăng ở bậc 5 và 7. Trong mùa này, nếu bạn chơi mặc ảnh, thường chỉ lấy 3 để có một món đồ miễn phí, hoặc nếu bạn có ấn thì có thể chơi full 7. Trạng thái 5 mặc ảnh bị bỏ qua trong mùa này, nhưng với những buff này, có thể chơi đội hình 5 mặc ảnh như sau. Có những cách sử dụng tốt các món đồ mặc ảnh như Irelia, Udyr và Galio, và sát thương với một số món đồ mặc ảnh thực sự rất cao. Tuy nhiên, tôi thấy khó chơi do bản chất của nó là một đội hình cấp 9. Mặc dù vậy, tôi đã thành công khi chơi Bard ở mid game với một đội hình như thế này. Cuối cùng, tôi không nghĩ những buff mặc ảnh này quá tuyệt vời. 7 mặc ảnh sẽ mạnh hơn, điều đó tốt, nhưng 5 vẫn không thực sự khả thi vì nhiều tướng mặc ảnh không sử dụng tốt các món đồ và không có một tank chính trong hệ thống tộc hệ này. Tiếp theo, giống như Kaisa, xạ thủ cũng được hoàn lại sức mạnh khi sát thương theo ô vuông trở lại giá trị của phiên bản 14.11. Điều này tốt vì sau những nerf thì Ashe bắt đầu trở nên ít liên quan hơn trong meta. Hy vọng chúng ta sẽ thấy một số đội hình xạ thủ trong một số giải đấu. Tiếp theo, chúng ta có một số buff cho các tạo tác. Luden sẽ cho thêm AD và AP, móng vuốt ám muội sẽ cho thêm AD và đại bác sẽ cho thêm tốc độ đánh. Tuy nhiên, theo LOL Chess, kiếm cong đã bị xóa khỏi trò chơi. Tôi không chắc liệu điều này là do món đồ quá tệ hay quá tốt, nhưng có thể là do các giải đấu. Mặc dù Tactics Jump Tools cho thấy món đồ này đang được buff, nên chúng ta sẽ phải đợi đến bản chính thức vào thứ 3. Khi tôi đang chơi PBA và tôi không thể thấy Curseblade một lần nào, vì vậy tôi bắt đầu nghĩ nó thực sự đã bị loại bỏ. Cuối cùng, hãy nói về những thay đổi của lõi. Trong 3 bản cập nhật tiếp, lối đi riêng đang nhận được một buff khác và lượng máu được tăng ở mỗi giai đoạn. Cũng có nảy mầm với bonus sát thương tăng lên 8% và vé bạc giờ sẽ cho thêm 3 vàng. Nhưng những nerf thú vị và thực sự cần thiết là dành cho các lõi anh hùng, cụ thể là Garen và Shen. Sát thương chuẩn của Garen giảm xuống 45% và sát thương kỹ năng của Shen giảm xuống 85%. Vì vậy, lượng sát thương chuẩn từ các lõi anh hùng này sẽ giảm đáng kể. Điều này hợp lý vì sát thương chuẩn rất mạnh do nó bỏ qua tất cả các loại kháng và giảm sát thương. Nhìn chung, tôi khá hài lòng khi thấy các lõi anh hùng này bị nerf. Hiện tại, đó là toàn bộ bản cập nhật. Tôi đã nói với bạn rằng nó ngắn, phải không? Vậy bạn nghĩ gì về bản cập nhật này? Hãy cho tôi biết trong phần bình luận và nhớ đăng ký nhé. Dù sao, hãy xem các video khác nếu bạn muốn xem thêm từ tôi. Và như mọi khi, cảm ơn bạn đã xem và hẹn gặp lại trong video tiếp theo. Life where you're like, I already have one. Even though it's free, it feels bad. So at least you get a little something. This should bring a little more smile to your face. Good stuff. On the trait side, Faded, definitely the most consistent line. Not necessarily the best line, but definitely the most consistent. And we've seen the Ahri Syndra pairing just give it a ton of damage. So we're lightly tapping that specific pairing. The Ahri AP bonus is going to go from 30 to 27, and the Syndra damage bonus amp going from 11 to 10%. So if you were using any of the other Faded links, not nerfed, but just that one nerfed a bit here. So that's going to bring down the spell power of that Syndra line a little bit, that Faded Dryad. And again, it's generally been the most consistent line.
So maybe it'll need to find a new pairing. We'll see. Ink Shadow Vertical, basically we don't see this very often, so we're going to buff this up a bit. The damage amp and damage reduction of 5 and 7 Ink Shadow is going to go up. Cool. Sniper, this nerf ended up being a mistake. It kind of pushed Sniper right back out of the meta. Shows how fragile our game is when 1% can make this big a difference. But Sniper, we're basically undoing the nerf from last patch. So it's going to go from 8.17.33 to 8.18.35. On the champion side, this is the only champion change in the entire patch. Kai'Sa buff. Cool. We want Kai'Sa to be able to get that spell off a little bit more often. So Kai'Sa should help AD lines as well. If you get that Fortune start, I imagine this is going to make Fortune pretty strong in the competitive scene. But this should help Kai'Sa get that second cast, hopefully. And again, open up some new lines in the meta where Trick Shot can be viable. So pretty big buff, though. We'll see what it does. On the item side, Cursed Blade. It came, it saw, it was still buggy. It's gone again. Sad. Cursed Blade, bye. Some will miss you, others won't. Otherwise, a few artifacts that are still underperforming a little what we'd like. Luden's Tempest is going to get 5 more AD and AP. Prowler's Claw is going to get 10% more AD, and Rapid Fire Cannon is going to get 15% more attack speed. So at this point, Rapid Fire Cannon's a lot of attack speed alone. You might even be fine putting this on a backliner just for that big burst of attack speed. So again, just buffing a few artifacts that need a little more love compared to the rest. On the augment side, Silver Ticket now grants 3 gold. Cool. Built Different, still underperforming from where we'd like it, so it gains more health. It is up to 50 health by the end, so this should help Built Difference late game pretty well. And some hero augment nerfs here. Ethereal Blades, going to do 15% less damage amp here. Pretty chunky nerf for Ethereal Blades, but it got buffed from the Behemoth bug fix, so that should come down. Storied Champion also gets 5% less ability bonus true damage. Again, light nerfs. I don't imagine this knocks these out of the meta, but maybe in the pro player's hands, it's not, a 40% first place rate. So hopefully this brings those down. And then Mulched has been underperforming for a bit, so it's going to get 3% of its damage amp back. And that's kind of it. Like that's the patch. So again, not a lot here. There will be one more patch afterwards. For bug fixes here, Reapers will no longer keep the ability to critical strike with their abilities after the trait has been deactivated. And this is a nice Ink Shadow one. Tattoo of Protection now properly shields based off the unit's maximum health at the time of casting. So again, for our competitive players, not wildly shifting the meta here. You should be able to know